Ok, cháu em xin chào bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về cái starter của máy khoan Hitachi DH26BB, và mã của nó là 340850E. Đây mã của nó. Thì starter sử dụng điện 220V tới 220V. Đây là cái mã code của chúng ta. Và đây là số lượng 1 và sử dụng cho máy DH26BB này. Và nó sản xuất tại China. Những cái dòng máy khoan của Hitachi thường nó sản xuất tại Malaysia, nên những cái linh kiện phụ kiện như là rotor, stator, như bất cứ gì nó đều sản xuất tại China hết, đều sản xuất ở Trung Quốc. Bây giờ mình sẽ mở hộp cho bạn xem. Đây, đây là cái starter của máy khoan Hitachi, cái rất là đẹp nữa các bạn. Nhìn dây được bao bọc rất là kỹ, và những cái đồng này quấn rất là chặt, có đường nẹp rất là cứng lại, vì thằng Hitachi rất yêu cầu cái chất lượng rất là cao và cái độ tỉ mỉ rất là cao, nên những cái rotor stator của nó làm rất là kỹ. Bạn nhìn xem, nhìn thì chúng ta có thể phân biệt được những có thể phân biệt được dòng giả thật luôn, thiết kế rất là đẹp và nhìn rất là sang trọng. Và nếu các bạn muốn đặt hàng thì chúng ta có thể gọi về hotline 0888 571 179 hoặc là 0888 936 279. Và địa chỉ của mình là 60/8B, đường Tân Thuận Tây, phường Tân Thuận Tây, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn các bạn xem video. Nếu bạn thích, bạn hãy nhấn subscribe ở dưới và nhấn cái chuông cái bên để chúng ta thể cập nhật liên tục những video bên mình làm về những cái dòng máy chính hãng. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào các bạn.